Xin chào tất cả các bạn, lần trước tôi đã giới thiệu các bạn đầu video bán chuyên dụng Victor model là SR5050. Đầu SR5050 thực chất ra đó chính là đầu HRS1000 trong dân dụng, nhưng mà họ lại thay đổi thiết kế, họ cho ra cái mặt màu trắng nhìn giống như hàng bán chuyên dụng mà thôi. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu video bán chuyên dụng khác, đó chính là đầu Victor model là BRS382. Trong model có chữ S chứng tỏ đây chính là một đầu S với S. Đầu này có size rất to, tương đương với lại size của một máy Betacam SB. Tuy nhiên nếu chúng ta quan sát kỹ có thể thấy là đầu này bao gồm hai đầu video nhỏ chồng lên nhau, đầu trên và đầu dưới, và hai đầu này chung một vỏ. Ở đây có nút nhấn nguồn, chúng ta nhấn vào là sẽ mở nguồn cho cả hai máy. Khi nhấn nút power, nguồn của hai máy sẽ on lên cùng một lúc, và đèn quạt hiển thị của hai máy này là rất giống nhau. Đầu này đọc được 4 loại băng, đó chính là băng VHS, SVHS, VHSC và SVHSC. Ở đây chúng ta có thể thấy rất rõ cấu trúc hai phần của máy này, đó chính là phần trên và phần dưới. Phần trên này đó chính là đầu player và phần dưới đó chính là đầu decoder. Đây chính là đầu phía dưới. Và đây chính là đầu phía trên. Đầu phía trên này đó chính là dạng tray loading. Chúng ta bấm nút eject thì là khay sẽ chạy ra giống như CD vậy. Đầu ở trên này có thể đọc được 4 loại băng, đó chính là VHS, SVHS, VHSC và SVHSC, bao gồm hai loại đó chính là loại to và loại nhỏ. Nếu đối với loại to thì chúng ta sẽ cho băng vào cả khay như vậy. Còn khi mà chúng ta dùng cái băng nhỏ thì chúng ta sẽ cho vào cái rãnh nhỏ này ở đây. Rất là tiện dụng. Còn đây chính là đầu phía dưới. Ở đây chính là cửa nạp băng, nút băng theo kiểu thông thường. Nếu chúng ta quan sát kỹ thì có thể thấy rằng đầu này bao gồm hai thớt. Thớt trên đó chính là đầu HRSC1000. Và đầu dưới đó chính là đầu HRS7800. Tuy nhiên có một vài điểm khác biệt ha. Đó chính là đối với lại đầu HRSC1000 và HRS7800 thì là sẽ có núm shuttle và rót. Còn đầu BRS382 này sẽ đơn giản hóa đi hai núm shuttle và rót. Bên cạnh đó các phím vận hành băng cơ bản được thiết kế lại sao cho rất dễ nhấn và rất trực quan. Còn có một điểm khác biệt nữa, đó chính là ở đầu HRSC1000 thì có chức năng là vừa ghi vừa phát. Còn đầu BRS382 này thớt trên của nó là chỉ có tác dụng là phát mà thôi nha, đó chính là đầu player, nó không có nút ghi. Còn đầu thớt dưới này HRS7800 thì là sẽ có nút ghi. Phần dưới này đó chính là phần recorder. Do đây chính là hàng bán chuyên dụng cho nên là sẽ không cần đến chức năng timer và đầu RAM. Các nút chức năng cũng được đơn giản hóa đi rất nhiều. Chẳng hạn như đối với lại thớt trên này, thớt player thì chỉ có nút counter reset. Đây chính là nút dùng để chọn chế độ counter hoặc là remain. Đây chính là nút dùng để chọn âm thanh ngõ ra, chúng ta có thể nghe là hi-fi, rồi normal hoặc là hi-fi normal mix. Đây chính là nút dùng để chọn âm thanh kênh ngõ ra, có thể là chọn là nghe kênh trái, kênh phải hoặc là stereo. Và đây chính là hai nút tracking và nút auto tracking. Còn phần recorder phía dưới này có nhiều chức năng hơn, có thể nói là vẫn giữ lại nguyên cấu trúc của máy HRS7800, chỉ đơn giản hóa đi một vài chỗ mà thôi. Các nút vận hành băng cơ bản sẽ được bố trí ở mặt ngoài rất dễ nhấn. Trong cái bên nhỏ này có nút eject. Đây chính là hai nút để chọn âm thanh ngõ ra giống như là thớt phía trên vậy. Đây chính là chức năng auto tracking. Và đây chính là hai nút để chỉnh tracking cộng trừ. Đây chính là một vài phím dùng để chọn chức năng VISS, nút counter reset, nút counter remain. Và đây chính là khu vực các phím dùng để dựng phim. Ở đây sẽ có một vài biến trở dùng để chỉnh hình ảnh mờ đến sắc nét. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh âm lượng của micro khi chúng ta dubbing lồng tiếng. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh âm lượng ngõ vào khi chúng ta ghi băng. Và đây chính là các công tắc dùng để chọn in out. Đây chính là khu vực cái jack cắm phía sau của máy. Đây chính là cái jack cắm của phần player phía trên. Do chỉ là player cho nên là chúng ta thấy là chỉ có phần ngõ ra mà thôi. Còn phần recorder phía dưới thì vừa có ngõ ra vừa có ngõ vào. Phần audio sử dụng jack RCA thông thường, còn phần video sẽ có hai loại, đó chính là BNC và S-Video. Chúng ta ưu tiên chọn S-Video thì chất lượng sẽ tốt hơn.
Và đây sẽ có thêm hai jack cắm đặc biệt nữa, đó chính là jack remote dùng để gắn với lại bàn dẫn phim đơn giản và jack AV output. Ở máy HRS C1000 và HRS 7800 vẫn sử dụng jack RCA thông thường cho cả video và audio. Còn đối với lại hàng bán chuyên dụng này, họ sẽ thay những cái jack này sao cho phù hợp với lại lĩnh vực chuyên dụng. Thì về cơ bản thì các tín hiệu độc lập với nhau. Phần trên này sẽ đưa ra riêng và phần dưới này sẽ đưa vào và xuất ra riêng. Tuy nhiên nó có thêm một điều đặc biệt nữa, chính là bên trong của máy sẽ có một đường tín hiệu nội nối giữa phần thớt player và thớt recorder phía dưới. Tức là chúng ta sẽ cho tín hiệu đi trực tiếp từ thớt trên đến thớt dưới. Chức năng này dùng để hỗ trợ khi chúng ta sao chép cuốn băng. Chúng ta sẽ cho cuốn băng vào thớt trên và sao chép nó ở máy phía dưới. Đây chính là các công tắc dùng để chọn ngõ vào của máy recorder. Ở đây sẽ có hai công tắc, đó chính là một dành cho audio và một dành cho video. Nếu chúng ta muốn chọn nguồn ngoài, chúng ta sẽ chọn là gai bư. Còn nếu chúng ta muốn chọn tín hiệu là từ thớt ở phía trên, thớt player, thì chúng ta sẽ chọn là preya. Lúc này tín hiệu sẽ đi trực tiếp từ máy phía trên đến máy decoder phía dưới. Đây chính là phần máy player phía trên, hoàn toàn giống với lại máy HRS C1000. Đây chính là phần hộp băng của máy. Đây là hộp băng dạng tray loading hay còn gọi là drawer loading. Loại này là sẽ vận chuyển băng theo dạng là ngăn kéo chạy ra chạy vào giống như là đĩa CD vậy. Còn phần dàn cơ phía dưới là một loại dàn cơ rất đặc biệt, nó có thể đọc được băng to và băng nhỏ. Loại dàn cơ này cực kỳ hiếm và chỉ sử dụng trong 3 model của Victor mà thôi, đó chính là HRFC100, HRFC500 và HRS10000. Ngoài ra nó còn sử dụng trong đầu BRS382 này nữa. Loại dàn cơ này cực kỳ hiếm. Đây chính là khu vực bụng nguồn của máy, và máy này sử dụng nguồn xung. Đây cũng chính là nhược điểm lớn nhất của máy này. Nguồn xung này chạy rất là kém ổn định. Đây chính là trống tự đặc trưng của dòng máy S và S của Victor. Trên đây sẽ có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm là một cặp SB, một cặp EP, một cặp Hi-Fi và một mép từ dùng để xóa hình. Tuy nhiên đối với lại máy BRS382 này, thất trên chỉ là player cho nên là mép xóa hình này sẽ không hoạt động. Phần tấm mạch to này đó chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu video VHS và SVHS. Về cấu trúc thì tấm mạch này hoàn toàn giống với lại của máy HRSC1000. Các máy SVHS của Victor thường có mạch video rất phức tạp. Chính vì vậy cho nên là Victor luôn cho ra hình ảnh rất tốt. Còn tấm mạch phía dưới này đó chính là tấm mạch dùng để điều khiển servo cho các động cơ và mạch điều khiển hệ thống. Ở đây có hai connector nối tín hiệu giữa máy player phía trên và máy decoder phía dưới. Hai jack này là đi với tín hiệu trực tiếp từ ngõ ra output của máy phía trên đưa vào ngõ input của máy phía dưới. Chúng ta không cần phải nối dây RCA và jack pin C bên ngoài. Đây chính là tín hiệu đi trực tiếp ha. Thì để tháo thất trên này ra khỏi thất dưới thì chúng ta sẽ tháo hai connector này. Tương tự ở đây sẽ có connector nguồn. Máy phía trên và máy phía dưới liên kết với nhau bằng những con ốc này. Để tháo thất trên chúng ta sẽ tháo những con ốc này ra trước. Đây chính là thớt player phía trên, chúng ta thấy là hoàn toàn giống với lại máy HRSC1000. Đây chính là phần mặt dưới của máy. Đây chính là loại dàn cơ chạy được hai loại băng, băng to và băng nhỏ. Loại dàn cơ này cực kỳ hiếm.
Dàn cơ được thiết kế rất đẹp. Đặc biệt có sử dụng dây Cora răng chống trượt. Còn đây chính là máy recorder phía dưới. Máy này hoàn toàn giống với lại máy HRS 7800. Do máy này chỉ chạy được băng to thông thường cho nên là sử dụng phần cơ chung, giống như là phần cơ hầu hết sử dụng trong các máy Victor sản xuất cuối thập niên 80. Và dàn cơ này chạy cũng khá là bền. Trên trống từ này cũng có 7 mép từ giống như là phần player phía trên, bao gồm là một cặp SB, một cặp EP kỹ xảo, một cặp hi-fi và một bếp từ dùng để xóa hình để thực hiện chức năng chỉnh sửa phim. Trống từ của máy này có chức năng Auto Heat Cleaner. Nó sẽ tự động lau từ mỗi khi chúng ta login. Cũng giống như máy player phía trên thì máy recorder này sử dụng nguồn xung. Đây chính là connector dùng để cấp nguồn từ phía dưới lên máy player phía trên. Và đây chính là hai connector dùng để nhận tín hiệu input. Các máy S và S của Victor được sản xuất vào cuối thập niên 80 đầu thập niên 90, thường được thiết kế rất hầm hố và có phần mạch điện và phần cơ rất chắc chắn. Đây chính là phía dưới của máy. Tuy nguồn chính của máy sử dụng nguồn xung nhưng mà ở đây vẫn sử dụng biến áp nhỏ cấp cho mạch audio hi-fi và audio normal. Tức là phần audio này sẽ đi riêng nguồn so với lại nguồn xung của máy. Thiết kế như vậy dùng để làm giảm nhiễu từ nguồn chính vào, giúp cho âm thanh trở nên sạch hơn. Từ đó chúng ta có thể thấy là máy này có sự đầu tư về âm thanh. Đây chính là phía dưới dàn cơ của máy recorder, một loại dàn cơ khá thông dụng ở máy Victor. Và dàn cơ này cũng sử dụng dây Cora răng chống trượt. Dàn cơ này chạy cũng khá là ổn định. Do có sự đặc trưng về cấu tạo cho nên chúng ta có thể tháo rời hai máy mà chúng ta test riêng được. Ở đây tôi sẽ test cái máy ở dưới, tức là máy recorder. Hiện tại máy này đang gặp một lỗi nhỏ. Bây giờ tôi thử cho băng vào. Băng sập xuống, sau đó chúng ta nghe tiếng vo vo của động cơ. Và sau đó thì băng lại tự động là đưa lên, nhưng mà kẹt giữa chân. Sau đó thì nguồn này cũng sẽ tự động tắt. Bây giờ tôi sẽ mở nguồn lại. Băng sẽ tự nuốt, sau đó lại có tiếng vo vo của động cơ. Lần này khi băng đưa ra thì tôi sẽ dùng tay chúng ta lấy băng ra, hỗ trợ lấy băng ra. Lỗ này là một loại điển hình của loại dàn cơ này. Lỗ này cũng rất là dễ khắc phục, nó chỉ bị lỏng dây Cora lock-in mà thôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành công việc này. Đây chính là hộp băng của máy. Đặc điểm của loại hộp băng này đó chính là sẽ tận dụng lực kéo của motor lock-in và cái kéo đẩy cái hộp băng này ra vào. Đây chính là bánh răng dùng để ăn khớp của trục pulley và bánh răng của hộp băng. Và ở đây sẽ có một cái khớp relay dùng để ăn khớp cái bánh răng này. Đây, như vậy là không ăn khớp, bánh răng này tách ra tự do so với lại trục pulley. Và khi nào muốn ăn khớp đẩy hộp băng ra vào thì nó sẽ ăn khớp như vậy. Ở đây chúng ta thấy là có dây Cora. Dây này dùng để liên kết giữa motor lock-in và trục của pulley. Trục pulley này vừa điều khiển hộp băng vừa điều khiển cam chính. Thì do cái dây Cora này nó đã bị giãn rồi, cho nên là kéo băng sẽ không được. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thay dây này. Đầu tiên chúng ta sẽ nhả chốt ra. Sau đó chúng ta dùng tay đẩy nhẹ cái trục pulley này lên. Nó sẽ có những cái lẫy nhựa giữ, chúng ta sẽ cẩn thận lấy ra. Và lấy luôn cả trục pulley, lấy luôn cả dây Cora. Đây, cái dây này nó đã bị trùng rồi các bạn. Tôi sẽ thay dây mới. Đây chính là dây mới.
Ở đây có một trong trống, chúng ta cẩn thận kẻo rớt trong trống này ra. Chúng ta sẽ để vào như vậy, đẩy nhẹ xuống. Đây, xoay nhẹ nhàng. Sau đó chúng ta sẽ sửa cái khớp này. Đây, đảm bảo nó ăn khớp như vậy là ok. Bên cạnh đó chúng ta phải xoay, chúng ta cảm nhận là nó một cách nhẹ nhàng ha, nó không bị vướng và không bị cứng ở đâu cả. Và chúng ta thay dây cô ra rồi, bây giờ chúng ta sẽ gắn học băng vào. Trước khi gắn học băng, đảm bảo rằng bánh răng này đã ăn khớp với bu ly. Trong trạng thái này là đang đẩy hoặc là kéo băng ra vào. Lúc đó thì bánh răng nhỏ này nó sẽ ăn khớp với lại bánh răng trên học băng. Bây giờ tôi thử cho cục băng vào. Đây, băng nuốt thành công. Ở trạng thái stop là băng sẽ ở trạng thái là half locked in. Bây giờ tôi thử bấm play. Băng locked in thành công. Máy cũng đã lên hình và tiếng hi-fi. Bây giờ tôi sẽ bấm stop. Ở chế độ stop thì băng vẫn locked in qua trống từ. Bây giờ tôi thử tua băng. Khi bấm tua băng thì là dàn cơ sẽ ở trạng thái là half locked in để nhẹ tải. Máy tua băng rất là khỏe. Stop. Băng dừng lại liền, ngay lập tức. Bây giờ là tua ngược. Stop. Dàn cơ chạy bình thường. Reset. Vậy là thất dưới này đã hoạt động bình thường.
Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra chức năng ghi và phát của đầu này. Ở đây tôi có một cuốn băng gốc, tôi sẽ sang cuốn này ra F1. Đầu tiên chúng ta sẽ cho băng này vào thất player phía trên. Đến chúng ta sẽ cho cuốn băng trắng vào thớt recorder phía dưới. Ngó vào audio và video, chúng ta sẽ chọn là player. Bây giờ là phát lại cuốn băng gốc ở phía trên và ghi băng mới ở phía dưới. Trở lại chương trình, chúng tôi hân hạnh giới thiệu cùng quý vị Mấy cái chức năng auto tracking cho nên chúng ta không cần phải chỉnh tracking bằng tay. giới thiệu đến khán thính giả khắp nơi bản nhạc Hạnh Phúc Bất Chợt của Huỳnh Nhật Tân sẽ qua phần trình bày của nữ ca sĩ Ngọc Thúy. Nắng trưa hè ấm áp, gió du lời phiêu bồng, sóng xa ngoài khơi. Chúng ta có thể điều chỉnh âm lượng audio khi ghi băng theo mong muốn bằng hai biến trở này. Để ngừng ghi chúng ta sẽ bấm stop cả hai. Bây giờ tôi sẽ lấy cuốn băng gốc ra. Để kiểm tra lại tín hiệu vừa ghi, tôi sẽ tua băng lại về vị trí 0. Bấm play. Của Huỳnh Nhật Tân sẽ qua phần trình bày của nữ ca sĩ Ngọc Thúy. Cả âm thanh và hình ảnh đều rất tốt. Chúng ta rất khó phân biệt được sự khác biệt giữa phần ghi và phần phát. Có thể nói là ghi rất hoàn hảo, tín hiệu không hề bị suy hao. Tại vì tín hiệu đi của máy này là có tín hiệu nội đi từ bên trong, từ máy trên đến máy phía dưới, đi trực tiếp, không có thông qua dây bên ngoài, cho nên là tín hiệu rất tốt, không hề bị nhiễu. Đầu này ghi băng cực kỳ tốt. Nắng tô đẹp môi hồng, biển như vòng tay vuốt ve bờ vai mềm, biển như người tình về bên ta, biển đang thì thầm lời yêu đương, biển như gọi mời ngàn môi hôn. Đây chính là cuốn băng F1 mà chúng ta vừa ghi, chất lượng rất tốt. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu bán chuyên dụng Victor model là BRS382. Đây chính là một đầu bán chuyên dụng bao gồm hai thớt chồng lên nhau.
Thớt trên đó chính là thớt player và phía dưới chính là thớt recorder. Máy này chuyên dùng để sang băng. Chúng ta có một cuốn băng gốc, chúng ta sẽ sang F1 bằng đầu này, chất lượng rất tốt. Đầu này thực chất ra là hai đầu ghép lại với nhau. Thớt trên đó chính là HRFC 1000 và ở dưới đó chính là HRS 7800. Các model đầu video của Victor thường cho chất lượng rất tốt và không làm cho người sử dụng cảm thấy thất vọng. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm nhiều đầu video khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.